Sáng bữa đó tôi 8 giờ sáng bữa đó thì tôi đang nấu nước uống, thì tôi thấy điện thoại reo, thì tôi alo thì nghe một cuộc điện thoại của công an ở phường 27 nói với tôi một câu là dưới này có cái xác chết trôi. Tôi nói ở đâu thì mấy ông công an mới nói với tôi một câu là ở ngay thì có thân ra. Thì tôi liền lúc bây giờ thì tôi gọi thêm 2 đứa em của tôi để coi như là nó đi cùng tôi để nó nhìn coi có thấy ở chỗ nào chỉ tôi vào tôi làm việc. Nhưng mà chạy vừa tới dưới thì gặp công an thì công an bảo mới trôi xuống. Thì tôi chạy miết xuống thì mấy đứa em tôi phát giác ra gặp ở ngay chỗ vô trục thể thao ở chỗ phường 27. Thì tôi liền lấy dây cột vào kéo vào bờ rồi báo với công an là tôi đã vớt được. Tôi cho vào ở chỗ bộ câu lạc bộ thể dục thể thao đây này, thì công an tới bắt đầu mới làm việc với tôi. Rồi mấy tiếng sau rồi cho thi hài lên, thì tôi ở đó thì bèo quá. Tôi khi mà tôi đưa vào thì không có bèo, mà khi mà tôi xuống để tôi sửa soạn để đưa thi hài lên thì bèo quá, không chạy ghe vô được. Thì tôi giao cho công an làm hộ tôi. Bắt đầu tiên gặp cái xác ấy thì tôi thấy nổi cao rồi, cũng nổi được mấy ngày rồi đấy. Thì tôi cũng thấy là cảm xúc của tôi là tôi thấy là con người với nhau mà mình thấy cảm xúc với người ta là tôi thấy tội quá. Tôi lấy dây tôi cột vô, tôi giúp đỡ cho người ta một phần nào để cho người ta lên bờ. Người ta không có một cái mồ một cái mả, vì có người sinh ra thì người sống thì mỗi người mỗi nhà, chết thì mỗi người mỗi mồ. Thì vì cái cảnh này đi chết ở trên sông người ta thấy trôi lên trôi xuống thấy cũng thương tâm. Nó thẳng ra là người ta chết ở trên bờ thì người ta còn người này tới thắp cây nhang, người kia tới thắp cây nhang thăm viếng. Mà chết ở dưới sông thì người ta khiếp quá, người ta bỏ chạy hết rồi, còn đâu có ai dám làm việc đâu. Thế cho nên tôi cũng phải giúp đỡ cho người ta lên bờ, cho người ta có cái mồ cái mả. Thứ nhất là người nhà biết thông tin con mình chết vì cái gì hay là cháu mình chết vì cái gì, để lấy xác về chôn cái thiêu gì đó, cái chuyện người nhà người ta xử lý. Còn cái chuyện đó thì tôi chỉ biết vớt vào giao công an thôi. Chứ bữa đầu tiên nếu mà khi mà tôi cột á thì tôi mà làm một cái việc gì như tôi khân lên thì tôi cũng phải xin ông bà nhẹ nhẹ. Hai ông bà vì hôi á, mình tới mình thấy cũng hôi chứ, thì ông bà bớt hơi lại để cho tôi giúp đỡ ông bà. Thì cũng thấy là cũng hiệu nghiệm, chẳng hạn như là khân lên mà nặng quá mình khân không nổi thì mình cũng xin mà ông bà bớt nhẹ nhẹ lại cho tôi, cũng yếu rồi, già rồi cũng không còn sức khỏe mấy, cho ông bà bớt nhẹ nhẹ cho tôi đưa ông bà lên cho nó dễ dàng. Thì người ta cũng nhẹ nhàng để cho mình làm lên thấy ngon lành. Theo dân gian người ta nói là mình cứu một mạng người thì mình phải trả lại một mạng người. Nhưng mà theo cái quan niệm của tôi ấy, thì tôi bên Công giáo tôi không có tin vào cái chuyện đấy. Thấy người ta hoạn nạn như người ta gấp quá trên sông là tôi phải cứu. Nhưng mà nhiều người khác thì người ta lại sợ, người ta không dám cứu, bởi vì người ta quan niệm là cái gì cướp cơm của hạ bá. Thế cho nên người ta không dám cứu, là như là mình cứu rồi mình sẽ phải trả lại cho người ta. Nhưng mà tôi làm mấy chục năm nay thì không thấy cái gì cả.
Cứ cái việc là tôi thấy hoạn nạn trên sông hay là hoặc chết trôi hay gì đó thì tôi lại tôi cứu vớt hết thì không thấy gì cả. Trước khi mà tôi vớt một cái thi hài mà tôi giao cho bên công an hay là bên sở vệ sinh xong rồi thì là tôi về đến nhà là tôi trước đầu tiên là tôi phải lấy mấy tờ giấy báo để tôi đốt để cho gọi là khỏi cái hơi đó mà, tại vì cái hơi đó thì nó ra người ta nói rất là độc. Thế nên tôi đốt để tôi hơi đi để cho khỏi vợ tôi đó là Bích. Thế cho nên tôi phải đốt cho nó khỏi cái hơi đấy đi. Nhưng mà tôi cũng đốt thì tôi thấy là nó cũng không có thấy cái gì gọi là hơi lặn của người ta thì cũng hơi bị nặng, nên là phải đốt để cho xông qua đi cái mình ăn uống cho nó an toàn hơn. Rồi đến khoảng 2 giờ mấy chiều tôi đang ăn cơm ở đây thì tôi cũng nhận được một cuộc điện thoại là ở dưới là nhà máy điện Thủ Đức thì người ta báo với tôi một câu là ở dưới này có một cái xác. Thì tôi liền bỏ cơm, bỏ khỏi ăn cơm, tôi chạy xuống thì người ta dưới công an nó nhờ người dân để vớt vào bờ, nhưng mà tôi cũng có mặt tới dưới đấy. Thì người đó là người nhảy cầu hôm trước, cầu Bình Triệu hôm trước. Còn sáng á, thì tôi vớt cái xác ấy, không phải cái người đấy nhảy cầu Bình Triệu. Người đó thì cái người sáng á, thì tôi vớt được cái người đấy thì lớn tuổi, khoảng 50 mấy rồi. Quần áo vậy, quần jean rồi áo caro sọc, bỏ quần áo chung cũng lịch sự lắm, đi đôi giày. Còn buổi chiều ấy thì bữa hôm đấy thì tôi vớt được tôi xuống cái chứng kiến công an nhờ người dân vớt vào bờ ở chỗ dưới nhà máy điện Thủ Đức ấy, thì người đấy là phải giao thông, quần jean đen, đúng là cái người nhảy cầu ở Bình Triệu đấy ngay hôm trước ấy. Thì tôi cũng vớt xong cái sáng, buổi sáng hay buổi chiều tôi cũng nghe ngóng coi ở chỗ nào thì tôi cũng tới tôi giúp. Nhưng mà chẳng may ở dưới người ta vớt được, tôi cũng phải xuống để coi nếu mà người ta không làm được thì tôi phải xuống tới đây, cái thân tôi phải làm cho người ta lên bờ. Chồng đi thứ nhất là phải lo đủ thứ lung tung hết, tại vì trước thì hai vợ chồng đi thì có gì là hai vợ chồng biết rồi. Bây giờ tôi bị bệnh tiểu đường đó, thành ra tôi ở nhà không có đi làm theo chung với là chồng tôi được. Đó, thành ra chồng tôi bước xuống ghe đi là bắt đầu là tôi sợ, tôi lo lắng rồi. Lo thứ nhất là trời cơn giông gió này nọ kia, và thứ hai nữa là cũng cầu cho mà kiếm người ta thấy sớm chừng nào tốt chừng đó. Và cái thứ ba nữa là cũng như là cứ ở đâu bất cứ người ta điện thoại là chú ba ở dưới này có cái xác chết, hay là trên cầu Bình Phước có cái xác chết này thì mình chạy lên thì mình cũng đỡ lo hơn là cái lúc mà bắt đầu là người ta nói là có gia đình có thân nhân nhảy cầu đi kiếm chuồng, thì cái đó rất là lo hơn là cái lúc mà gì rồi. Tại vì ông đi có mình, chồng có đi có mình thôi. Hồi trước thì hai vợ chồng đi với nhau, nhưng mà bây giờ chỉ đi có mình là có mình lên ông đi thôi, cho nên mình cũng hơi lo lắng chút. Nếu mà tôi mà một ngày bữa đó tôi nghe tới 2 ca, rồi nhiều khi tôi nghe thấy 3 ca thì tôi cũng đi làm. Nhưng mà cái cảm xúc của tôi ngày bữa đó là tôi rất là buồn, vì tôi mong muốn làm sao là làm sao mà bớt được cái người mà nhảy cầu tự tử. Nhiều khi tôi nghe thấy nhiều cái tin thì tôi cũng rất là buồn, vì mình sống ở trên trần gian này là trời chỉ ban cho mình cái cuộc sống, mình hỉ hoài quá, đâm ra ham mê cờ bạc rồi đá banh rồi này cái nọ nhiều quá, cho nên là mất đi cái niềm tin của sự sống. Mình cứ
lo đi lại ngẩng mặt lên, rồi lo đi làm đi ăn, rồi bớt chơi cờ bạc, bớt chơi đá banh, rồi bớt nợ nần nữa thì không có một cái vấn đề gì xảy ra hết. Mà như vậy là tốt cho con người. Thì vì tôi ở đây là tôi nghe thấy là nhảy cầu hay là chết trôi trên sông này, tôi rất là buồn cho những những người như vậy. Vì mình sống ở trên đời mình phải vươn lên mà sống. Một ngày nữa lại trôi qua, một ngày rất đổi bình thường đối với hàng vạn người ngoài kia. Nhưng với chú Ba Chúc thì có lẽ lại là một ngày chẳng bình yên. Hai con người đã buông mình xuống dòng sông này, hai gia đình mất người thân, và chú Ba Chúc lại tiếp tục làm công việc mà chú từ lâu đã coi đó là cái nghiệp của mình: vớt xác lên bờ. Cuộc sống vẫn tiếp diễn, chỉ riêng hai người đàn ông ấy dừng lại. Thật đau lòng xiết bao. Tôi cũng giống như chú Ba Chúc, chỉ ước mong sao người đời hãy trân trọng cuộc sống của mình và suy nghĩ thấu đáo hơn để có thể vượt qua những thăng trầm của kiếp người. Và chú Ba Chúc có lẽ vẫn chưa ngày nào được yên giấc vô lo.